Đi về. Về đây mà đi về gì nữa. Đi xuống nó nằm ngủ quay xe. Chặt luôn. Lẽ biết đi bước mấy trái nó về. Cục lỗ này. Cũng đẹp đấy. Lúa, mẹ nó còn cái gốc nó mà lúa. À, thì cắt lên luôn anh. Mẹ nó còn ăn ở dưới đất mà. À, nắng gió mà cái cây này nó héo hết luôn ha. Chụp lại nè. Đấy luôn. Chụp ở. Chưa. Vẫn đang tiến bước. Tuyệt mạnh luôn. Thắt áo cho mày ơi. Chém miếng luôn à. Ngoài kia có cái ngọn hải đăng hả? Đó, đang ngay cái chỗ mà hồi nãy nói là có con đường để lên núi á con. À, xe máy chạy lên tới luôn. Ở đây nhìn thấy đó. Đó là hải đăng đó. Hải bén bén chứ chừng. Hải có cua hả? Thấy đá còn vào đây trong chạy trong. À. Mà đi núi lợi hại chứ cái Hại không? giờ nó có tức ngang cái ngực này không à? Tỉnh luôn á. Không chịu mà đi núi là nó tỉnh luôn á. Say lại chứ tỉnh. Mồ hôi nó ra là hết rồi, tỉnh mất say. Hả? Cô ra tỉnh chứ. Tỉnh rồi nó say có mặt luôn. Mệt thôi. Ôi mày rồi. Có luôn hả? Có luôn. Có con chèn luôn. Ra sản phẩm á. Liềm á. Đó, đầu mất. Đây lên tới trên đỉnh núi rồi. Bây giờ bắt đầu đổ xuống hả? Bây giờ bắt đầu xuống dốc. Xuống dốc rồi xuống tí là mình về mình cứ đi ngược lại đường nào.
ông nói nè. Cái chỗ này ghê vậy. Nè 1, 2, 3 xuống nè. 1, 2, 3 xuống. Má. Đâu? Xuống có sao đâu, xuống đi. Xuống đi. 1. Từ từ đồ mẹ để nắm cây không này. Không cần nắm đâu, nhảy xuống thôi. Nhảy xuống thôi, không cần nắm đâu. Nhảy xuống. Ê, Dắt cái uống chiều má cái hút này khô này. Yên cứng. đây là hang động. Bay xuống. Ủa nãy Thương nó trà cái điện thoại đâu có. Để không ta? Ông kia đâu rồi? Má tư thế này cũng đẹp nè. Ô. Đá hả? Không nhìn thấy cây gì hết. Rồi đi tiếp. Ừ. Đi tiếp đi. Dạ. Má nó bọc cái điện thoại này nó vướng mà bỏ bóp thì lại đéo có cái mà chụp. Đâu vậy anh thấy? Này còn điếu luôn á. Mình hút ít thôi nhưng hồi khóc nè. Kết thúc xong em. Quá thủ này trời ơi. Nghe tiếng sóng biển đã ha. Cái gai này. Cái gai đó nó vào rát người đó. Wow. Đó, cái gì mà diễn không dắt đi cái đường gớm này không biết. Đấy giờ sao lên. Nó mập lên đó không? Đồ nó chắc phải nắm từng người từng người. Xuống đi. Đường này sao đi? Thì cái chứ. Đi lên trên đó hả? Ờ. Đi lên trên này hả? Đúng chiều đá lên. Mới được tí. Này cho mình leo dưới đi, leo đá đi. Xuống lên vô. Rồi trên này còn củi. Gọt trụi cái bụi cây đó luôn hả? Cái này đang gì mà thấy lạ lạ ta? Có là được. Được mẹ nó. Về cái trống nó. Thấy chưa? Rồi. Rồi, tắt đi. Tắt cái nào? Đánh vô rút giữa.
tôi đang bị lạc trong một khúc rừng rộng. Làm gì đi không được. Đây nè. Rồi lên đó, trên nó có đường. Mưa cái đá trơn lắm nha. Chân chim 5 lá này. Trời vừa mới mưa xong. Mưa đá trơn lắm nha, đi cẩn thận á. Đi rừng phải gặp mưa mới vui chứ. Đúng rồi. Thế mới là kỷ niệm đó. Đi nắng mít cũng chán rồi. Vào mùa đi vào mùa bão cái này người ta mới sợ mình. Sợ mình điên đấy. Ừ. Chỉ có mình điên đi rừng vào mưa bão thôi đúng không? Đây là ốc núi này các bạn. Nha, ốc núi ở vùng này mới có loại này thôi nha. Môn rừng. Đây là đang ngày mưa bão. Ngày... Tới phút con mớ lan này về. Ngồi Ủa nó chả phải lửa không ai thấy hết trơn vậy. Hết rồi.